mình về một cái siêu phẩm loa cực kỳ đẹp đến từ bên Đức. Cái dòng này là rất là nổi tiếng rồi, mình bán cũng nhiều và có màu đen, có màu cherry, có màu vàng nữa. Hôm nay là một cặp màu vàng rất là sang, rất là đẹp, phải nói là đẹp lên đến 98-99%. Cặp loa này thì sở hữu cho mình một chiều cao rất là ấn tượng, 1 mét, chiều ngang là 23,2 và chiều sâu là 35,7. Loa nó có cái thiết kế là độ dốc, là cái phía đỉnh của loa nó sẽ tạo một cái đường dốc xuống đây đó, và nó bầu như này, và ở phía trước thì nó sẽ là to hơn và nó nhọn hơi ra phía sau một xíu. Kích thước của loa, cái cân nặng của loa là 27 kg nha. Thì loa nó sở hữu cho mình hệ thống 4 loa, trong đó hai loa bass 16.5 màng giấy gân cao su, một loa mid 16.5 luôn và màng cơ la đó, và một cái loa trép ở trên đỉnh này. Và trép trên đỉnh này thì nó là dạng là trép đôn giống như titanium á, rất là đẹp. Và trên cái này thì nó có khắc cái in cái logo Power Viking luôn. Ở cái vân gỗ của thằng này thì rất là sang luôn. Và cặp này thì series liền kề luôn nha, cũng có cặp về thì nó cách vài số, có cặp thì nó liền kề, nhưng mà đó là bên Đức họ sắp xếp như vậy nha, chứ không phải là do nó cái này và cái kia. Tại vì mình bán nhiều cái cặp mới á, hàng trong thùng lấy ra cũng có nhiều cặp, nhiều cái nó cách nhau vài số, cái đó là do hãng quyết định, chứ không phải là người dùng muốn là liền kề đâu nha. Lỗ thông hơi nằm ở phía trước và logo nằm ở phía dưới đây, thì cái a can nó sẽ gắn tới đây để mình đưa cái a can cho các bạn xem. Đây, a can của nó là bằng nhựa, chúng ta có thể giặt mà không sợ bị hư. Đây, a can gắn đây thì cái logo nó nằm ở dưới đó. Chốt lưới rồi là chốt a can là còn đầy đủ hết nha. Rồi bây giờ để mình mở cái miếng ở phía trên cho các bạn xem loa trép. Trép còn rất là đẹp. Đây, không có bị cấn mốt gì nha. Rồi bây giờ đến cái kia. Quay kỹ cái này các bạn xem này, không có cấn mốt gì nha. Rồi bây giờ đến cái thứ hai. Rồi, rất là đẹp. Công suất là 200, trở kháng là 8 ohm và độ nhạy là 91 dB, công suất tối đa 200W. Thì đây là cái dòng có công suất gần như lớn nhất của series 7 rồi, mấy cái dòng 704 thì nó chỉ 150 thôi. Đây, made in England nha, cầu nối bi quay là còn rất là đẹp, cái cầu loa này chưa tháo cái miếng nhựa gắn bảo vệ là luôn. Series là 1384 và 1383, trước sau đều cực kỳ đẹp, không có một điểm chê ở cái này, rất đẹp. Đây, để mình quay ra phía sau nha. Cái dòng Power Viking 703 này thì nó cũng rất là dễ ghép âm ly, chúng ta ghép những dòng âm ly đề nông là được rồi. Còn nếu như cao cấp hơn thì chúng ta ghép âm ly lắc men ở cu phay. Đây, chúng ta nhìn từ phía sau nha, nãy giờ nhìn phía trước rồi, giờ nhìn phía sau nha, đó rất là đẹp, vân gỗ thì cực kỳ đều màu luôn. Ok, cherry là các bạn thấy rồi đó, nó rất là liền kề, rất đẹp nha. Cặp loa này phải nói là đẹp ở mọi góc nhìn. Và bây giờ chúng ta cùng thưởng thức chất âm của đôi Power Viking 703 với cái giá là 44 triệu nha, 44 triệu. Hãy
This is a right away letter. I gotta mail it today. Straight to my main inspirer. Says urgent from the USA. It's got this heart inside it. The postage is my soul. Contains a message for millions. Say keep, don't go. Ten thousand guitars waiting, but it ain't quite the same. You got a knack for sailing, and it's stamped with your own brand name. Weasel sailors, as captain you must know. You bring a message to millions. Say, keep on going. Oh, don't take my fun. Keep, don't go. Keep, don't go, nah, nah. Don't go.
phố vắng mênh mông khơi lòng bao nỗi nhớ. Trời làm cho ướt áo em thơ, mưa rơi từ bao giờ. Tình yêu đó phôi pha vào sương gió, những đêm mơ tính nhỏ cười nhớ thuở hồng trường. Tâm tình thường hay ngõ trường tan về chung phố, những lúc trời chiều đổ mưa. Mưa, mưa rơi qua phố lòng bao nhớ thương, chuyện tình yêu vẫn ngày xưa. Đường mưa ướt ê chề cùng đưa đón nhau về, ấm đôi nhân tình trẻ. Một người xa cuộc đời, một người đêm tay gối chia ly có gì vui. Trời mưa nghe xa bu tim, xu anh vào kỷ niệm thao từng tròn ca một đêm. Chờ em đêm vắng với cô đơn, ngõ hồn mơ ngập lo. Thành thẳng tan nhưng vẫn tình thời xa ấy. Giờ đây đường hai lối mưa gió về buồn nào qua phố buồn chạnh lòng bao nhớ thương, chuyện tình yêu vẫn vương ngày xưa. Đường mưa ướt ê chề cùng đưa đón nhau về, ấm đôi nhân tình trẻ. Một người xa ngang cuộc đời, một người đêm tay gối chia ly có gì vui. Trời mưa nghe xa vô tim, xu anh vào kỷ niệm thao thẫn trọn ca một đêm. Chờ em đêm vắng với cô đơn, lo hồn mưa ngập lâu. Nhưng vẫn nhớ nhau, biết em giờ.